Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tánh Không và Con Đường Trung Đạo. Tập 8. Vì sao trí tuệ phải đi cùng từ bi? Trong tập trước, Dalai Lama đã nói về tranh luận nội bộ trong Phật Pháp, đặc biệt giữa trung quán và duy thức, cho thấy sự khác biệt này không tạo chia rẽ mà giúp làm sâu sắc trí tuệ. Trong buổi dành cho học sinh và thanh thiếu niên Tây Tạng, Dalai Lama không tách rời trí tuệ khỏi đời sống con người. Ngài nhấn mạnh rằng hiểu sâu giáo lý, nắm vững logic hay phân tích sắc bén vẫn chưa đủ. Nếu trí tuệ không đi cùng từ bi, nó có thể trở thành công cụ gây tổn hại, cả cho người khác, lẫn cho chính người sử dụng nó. Theo Ngài, Phật Pháp không nhằm đào tạo những bộ óc lạnh lùng. Mục tiêu của con đường tu tập là chuyển hóa tâm, và sự chuyển hóa đó phải bao gồm cả hiểu biết lẫn thái độ đối với tha nhân. Trí tuệ giúp thấy rõ thực tại, còn từ bi giúp định hướng cách con người sống trong thực tại ấy. Dalai Lama giải thích rằng trí tuệ, đặc biệt là trí tuệ quán chiếu tánh không, có khả năng làm tan rã sự bám chấp vào bản ngã. Khi cái tôi không còn được xem là trung tâm cố định, ranh giới giữa mình và người khác trở nên mềm hơn. Chính tại điểm này, từ bi có cơ hội sinh khởi một cách tự nhiên. Ngài cũng cảnh báo rằng nếu việc quán chiếu chỉ dừng ở mức trí năng, người học có thể rơi vào thái độ thờ ơ. Khi mọi thứ được xem là không, có người kết luận rằng khổ đau của kẻ khác không còn quan trọng. Dalai Lama cho rằng đây là một hiểu lầm nghiêm trọng, xuất phát từ việc tách rời trí tuệ khỏi mục đích giải thoát. Theo Ngài, hiểu tánh không đúng cách không làm giảm cảm thông mà mở rộng nó. Khi thấy rằng mọi chúng sinh đều bị chi phối bởi duyên và vô minh, con người dễ sinh lòng nhẫn nại và thấu hiểu hơn. Thay vì phán xét, họ nhìn thấy điều kiện dẫn đến hành vi. Dalai Lama nhấn mạnh rằng từ bi trong Phật Pháp không phải là cảm xúc yếu mềm hay thương hại. Đó là một thái độ vững vàng, dựa trên nhận thức rõ ràng về khổ đau và nguyên nhân của khổ đau. Khi được đặt trên nền tảng trí tuệ, từ bi không mù quáng, cũng không bị chi phối bởi thiên lệch. Ngài cũng chỉ ra rằng nếu chỉ có từ bi mà thiếu trí tuệ, con người dễ bị cuốn theo cảm xúc. Mong muốn giúp đỡ có thể dẫn đến hành động thiếu sáng suốt, thậm chí gây thêm tổn hại. Vì vậy, hai yếu tố này phải được rèn luyện song song. Dalai Lama cho rằng Phật Pháp không xem trí tuệ và từ bi là hai con đường riêng biệt. Chúng giống như hai cánh cửa một con chim. Thiếu một bên, con đường giải thoát không thể hoàn chỉnh. Trí tuệ cho thấy điều gì cần được chuyển hóa, từ bi quyết định cách chuyển hóa đó diễn ra. Ngài cũng liên hệ điều này với con đường Bồ Tát. Theo quan điểm này, việc tu tập không chỉ nhằm giải thoát cá nhân, mà hướng đến lợi ích của tất cả chúng sinh. Trí tuệ giúp thấy rằng không có cái tôi độc lập, từ bi thúc đẩy hành động vì người khác. Dalai Lama nhấn mạnh rằng khi trí tuệ đạt đến mức sâu sắc, từ bi không còn là điều phải gượng ép. Nó phát sinh tự nhiên từ cái thấy về sự tương thuộc. Khi không còn nhìn thế giới qua lăng kính đối lập cứng nhắc, con người dễ nhận ra rằng khổ đau của người khác cũng liên quan đến chính mình. Ngài cũng lưu ý rằng việc rèn luyện từ bi không mâu thuẫn với việc sử dụng lý trí. Ngược lại, một trái tim từ bi giúp trí tuệ không bị lệch hướng. Khi động cơ là lợi ích chung, việc phân tích và tranh biện không trở thành công cụ áp đảo, mà trở thành phương tiện làm sáng tỏ. Dalai Lama kết luận rằng, Phật Pháp không dừng lại ở hiểu biết khái niệm. Nếu việc học chỉ tạo ra những lập luận sắc bén mà không làm giảm bớt tham, sân, si, thì trí tuệ đó vẫn chưa trọn vẹn. Chỉ khi từ bi và hiểu biết cùng trưởng thành, con đường trung đạo mới được thực hành một cách đúng đắn. Tập thứ 8 của series này nhằm làm rõ rằng trí tuệ chân chính không tách rời đời sống đạo đức. Ở tập tiếp theo, series sẽ đi vào hình tướng mà Dalai Lama nhắc đến như biểu trưng cho trí tuệ tối thượng. Văn thù sư lợi. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.